Trước các bắt nạt kinh tế không có dấu hiệu hạ nhiệt, khi chính quyền Bắc Kinh quyết tâm dùng lợi thế thương mại áp đảo của mình để trả đũa nước Úc muốn điều tra nguồn gốc Covid-19, mới đây Thủ tướng Scott Morrison cho biết Canberra và Washington đang có những trao đổi chiến lược nhằm đối phó và buộc Trung Quốc phải chịu trách nhiệm cho những hành vi bất chấp luật pháp quốc tế của mình. Trong khi đó đến nay, đúng 20 năm ngày Trung Quốc gia nhập Tổ chức Thương mại Thế giới WTO, nhiều học giả vẫn tranh luận liệu quyết định đó của phương Tây có phải là sai lầm hay không, vì nó tạo động lực để Trung Quốc lớn mạnh và hung hăng bành trướng ra thế giới như hôm nay. Chuyển sang thông tin về châu Á, hai ông lớn Hàn Quốc và Nhật Bản có dấu hiệu hạ nhiệt tình trạng lạnh lẽo khi một tòa án ở Seoul đã quyết định bác bỏ yêu cầu đòi Nhật bồi thường của một gia đình vì có người thân phải đi lao động cưỡng bức trong chiến tranh thế giới thứ hai. Liên quan đến tình hình chiến sự tại Afghanistan, nơi đang thu hút mọi ánh nhìn của thế giới, mới đây, giới chức Thổ Nhĩ Kỳ cho biết họ vẫn háo hức trong việc tiếp quản và bảo vệ sân bay Kabul, bất chấp các đe dọa ngày càng lớn từ lực lượng Taliban. Những thông tin đáng chú ý khác, Na Uy vẫn làm trung gian đàm phán chính trị ở Venezuela. Nga đồng ý dỡ bỏ hạn chế thương mại với người anh em Moldova. Lạm phát ở Nhật cao nhất trong 13 năm. Hàn Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ ký hợp đồng trao đổi tiền tệ 2 tỷ đô la Mỹ. Tất cả sẽ có trong FBNC Thế giới hôm nay. Xin chào quý vị, tôi là Quang Huy và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Sau đây sẽ là phần thông tin chi tiết. Việc bắt nạt kinh tế của Trung Quốc với nước Úc đã kéo dài hơn một năm nay và kể từ khi Thủ tướng Scott Morrison kêu gọi điều tra nguồn gốc Covid-19, nhiều mặt hàng của Úc vẫn bị cấm và đánh thuế cao bất thường. Mới đây, Thủ tướng Scott Morrison thông báo nước ông đang thúc đẩy những cuộc đối thoại chiến lược với Mỹ nhằm tìm cách chống lại các hành vi bất công của Trung Quốc, cũng như là yêu cầu Bắc Kinh phải chịu trách nhiệm cho sự không tôn trọng luật pháp quốc tế của mình. Cựu Thủ tướng Úc Malcolm Turnbull mới đây nói rằng không giống như thời chiến tranh lạnh, cạnh tranh địa chiến lược trong thập kỷ sắp tới sẽ liên quan đến lĩnh vực kinh tế và công nghệ. Trải nghiệm của chúng tôi gần đây về sự cưỡng bức thương mại từ Trung Quốc cho thấy rõ điều đó. Đây là lý do tại sao tôi tin rằng mối quan hệ hợp tác chiến lược song phương với Mỹ phải mở rộng sang các vấn đề kinh tế. Ông Alexander Gray, quan chức hàng đầu của Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng, chuyên trách Úc, New Zealand và các quần đảo Thái Bình Dương cũng cho biết, Trung Quốc đang thành công trong việc đẩy Úc ra xa, nơi họ đã có vị thế trong 2 hoặc 3 năm trước, đến nỗi không ai có thể hình dung ra. Ý tưởng của Úc về việc đẩy mạnh hợp tác với Mỹ và các đồng minh là tin tốt cho Nhật Bản, nước đề xướng khái niệm Ấn Độ-Thái Bình Dương tự do và rộng mở, trong nỗ lực ứng phó với khả năng Trung Quốc có thể chiếm lĩnh vị thế hàng đầu tại khu vực. Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Nobuo Kishi trong cuộc trả lời phỏng vấn tờ Sydney Morning Herald hôm thứ Tư 11 tháng 8 đã nói rằng Đông Nam Á là khu vực mà chúng tôi có mối bận tâm đặc biệt. Úc có ảnh hưởng khá lớn ở đây cũng như các quần đảo Thái Bình Dương. Vậy nên tôi mong muốn thấy Úc thể hiện vai trò lãnh đạo trong việc thúc đẩy tầm nhìn về một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do. Trung Quốc đang tranh thủ xây dựng cảng biển và sân bay tại các quần đảo Thái Bình Dương, cả ở những đảo đã diễn ra nhiều trận đánh quan trọng trong chiến tranh thế giới thứ hai. Trung Quốc muốn nắm giữ các đảo có tầm chiến lược lịch sử này bởi sự tiếp cận quân sự của Trung Quốc trong tương lai ở đây có thể phá vỡ mối liên kết giữa Úc và Nhật Bản, cũng như giữa Hawaii và căn cứ quân sự quan trọng của Mỹ tại đảo Guam. Ông Alexander Gray nói tiếp, vậy nên điều quan trọng là chúng ta cần có khả năng duy trì các tuyến đường vận chuyển và các đường dây liên lạc quanh khối đảo này. Chúng quan trọng với Mỹ, những thứ ở Tây Nam Thái Bình Dương cũng quan trọng với Úc. Giới chức Mỹ và các nước đồng minh cũng lo ngại Trung Quốc sẽ nỗ lực giành quyền kiểm soát Đài Loan trong vài năm tới. Chiếm được Đài Loan sẽ mang đến cho Trung Quốc một căn cứ đảo nối trên Thái Bình Dương nằm ở phía nam Nhật Bản và phía bắc ASEAN. Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Nobuo Kishi nhận định bảo vệ sự ổn định của Đài Loan là rất quan trọng, không chỉ cho an ninh của Nhật Bản mà cũng là cho sự ổn định của cả thế giới. Thủ tướng Morrison muốn hợp tác chặt chẽ với Mỹ trong vấn đề đối đầu kinh tế với Trung Quốc, đặc biệt là tìm các thị trường thay thế cho sản phẩm xuất khẩu, vốn hướng tới Trung Quốc làm chủ đạo trong hơn 10 năm qua. Ngoài ra, sự liên kết chặt chẽ với Mỹ và các đồng minh châu Á để tìm một chuỗi cung ứng khác cũng là điều chính phủ Úc đang thúc đẩy. Bên cạnh đó, Thủ tướng Morrison cũng muốn nâng cấp khả năng tên lửa để củng cố vững chắc vị thế liên minh các quốc gia dân chủ Thái Bình Dương. Để thực hiện điều này, chính phủ Úc đang phân bổ 70 triệu đô la cho phát triển các tên lửa tấn công chính xác do Mỹ sản xuất. Ông cũng muốn Úc có thể tự sản xuất một số tên lửa này.
Ông nói điều đó không chỉ đáp ứng nhu cầu phòng vệ của chúng ta, mà còn có ý nghĩa quan trọng rằng Úc có thể trở thành nguồn cung ứng an toàn thứ hai cho đồng minh. Điều này chắc chắn sẽ đưa sự hợp tác công nghệ quốc phòng với Mỹ lên mức độ mới, thúc đẩy sự tích hợp sâu rộng hơn trong lĩnh vực khoa học, liên quan đến an ninh công nghệ, chuỗi cung ứng và cơ sở hạ tầng công nghiệp. Ông Alexander Gray nhận định, tôi nghĩ những bài học có được trong vài năm qua, chúng ta không muốn ở vào vị thế không có được các hệ thống tương xứng với sự thay đổi của môi trường an ninh. Úc có được khả năng sản xuất tên lửa và một nền kinh tế bớt phụ thuộc Trung Quốc là điều thực sự quan trọng, bởi chúng ta không biết được 5 năm tiếp theo từ bây giờ, môi trường chiến lược xung quanh nước Úc sẽ thay đổi như thế nào. Đúng 20 năm kể từ khi Trung Quốc gia nhập Tổ chức Thương mại Thế giới WTO năm 2001, đến nay thì giới chính trị và học giả phương Tây vẫn tranh cãi liệu quyết định đó có phải là sai lầm hay không. Mới đây thì ông Stephen Ejau, Phó Giám đốc Trung tâm Sáng tạo Chiến lược Toàn cầu có trụ sở tại bang Washington cho biết rằng phương Tây đã có một thất bại lớn vì tạo cơ hội cho Trung Quốc lớn mạnh, bành trướng và hung hăng như ngày hôm nay. Ông Stephen Ejau, Phó Giám đốc Trung tâm Sáng tạo Chiến lược Toàn cầu có trụ sở tại bang Washington mới đây cho biết, khi nhận thức được cách hành xử mà Trung Quốc thể hiện ngày nay với tư cách thành viên của WTO suốt 20 năm, họ thực sự không tuân thủ các cam kết của tổ chức này. Ông Ejau cũng nêu chi tiết việc chính quyền Trung Quốc thiếu sót một cách đáng tiếc như thế nào trong việc thực hiện cam kết để gia nhập WTO tháng 12 năm 2001, bao gồm trợ cấp doanh nghiệp, bảo hộ sở hữu trí tuệ, không ép buộc liên doanh và chuyển giao công nghệ, cũng như cho phép tiếp cận thị trường nội bộ. Năm 1999, Tổng thống Bill Clinton đã phát biểu trong cuộc họp báo với Thủ tướng Trung Quốc Chu Juncker rằng đưa Trung Quốc vào WTO trên cơ sở thương mại công bằng sẽ góp phần đáng kể tạo cơ hội cho các công ty Mỹ và công nhân Mỹ ở thị trường Trung Quốc, và nước này phải cam kết tuân theo các quy tắc của hệ thống thương mại quốc tế. Tuy nhiên, ông Ejau nói Bắc Kinh đã lợi dụng hệ thống thương mại toàn cầu để tích lũy thặng dư, sở hữu lượng lớn dự trữ ngoại hối nhằm theo đuổi những mục tiêu đối nội và đối ngoại. Chính sách đối nội của Trung Quốc bao gồm bỏ tù hơn 1 triệu người Duy Ngô Nhĩ và đàn áp quyền tự do dân chủ ở Hồng Kông. Về đối ngoại, Trung Quốc đe dọa chiếm Đài Loan, mở rộng lãnh thổ trong vùng Biển Đông đang tranh chấp, đồng thời tìm cách xây dựng ảnh hưởng chính trị và kinh tế trên toàn cầu thông qua sáng kiến vành đai con đường, một dự án đầu tư cơ sở hạ tầng khổng lồ. Trước năm 2001, nhiều người cho rằng việc để Bắc Kinh gia nhập WTO sẽ dẫn đến tự do hóa kinh tế, từ đó dẫn đến tự do chính trị nhiều hơn. Dự đoán này đã không trở thành hiện thực. Theo ông Doug Guthrie, giáo sư về lãnh đạo toàn cầu tại Đại học Arizona, việc Trung Quốc gia nhập WTO có tác động lớn với nền kinh tế Mỹ và người lao động Mỹ. Dòng vốn từ Mỹ và châu Âu đã đổ vào châu Á, đặc biệt là vào Trung Quốc. Vì vậy, việc Trung Quốc gia nhập WTO không phải là một điều tốt cho nền kinh tế Mỹ. Theo Hội đồng quan hệ đối ngoại Mỹ CFR, từ năm 1999 đến năm 2011, Mỹ đã bị mất gần 6 triệu việc làm trong lĩnh vực sản xuất do cạnh tranh từ Trung Quốc. Chỉ các tập đoàn đa quốc gia như Apple thì được hưởng lợi từ việc tiếp cận thị trường Trung Quốc. Người tiêu dùng ở đất nước tỷ dân chiếm 15% doanh thu của Apple năm 2020. Ông Guthrie, người từng là giám đốc cao cấp tại trụ sở Apple ở Trung Quốc từ năm 2014 đến năm 2019, đã đồng ý rằng các tập đoàn đa quốc gia được hưởng lợi từ quy chế thành viên của Trung Quốc tại WTO, trong khi người lao động Mỹ thì không. Ông nói, nếu bạn nhìn vào thị trường Trung Quốc, các công ty như Tesla và Apple, thì thị trường này đứng thứ hai chỉ sau Mỹ. Vì thế tất cả họ đều hưởng lợi. Người không được hưởng lợi là tầng lớp lao động. Ông Roger Garside, nhà cựu ngoại giao người Anh và tác giả cuốn Cuộc đảo chính của Trung Quốc đại nhảy vọt tới tự do, nói rằng Trung Quốc tuân thủ các nguyên tắc của WTO một cách có chọn lọc. Theo ông, Mỹ và các nền dân chủ khác trong cách tiếp cận của họ với Trung Quốc đã phạm sai lầm chọn lợi ích kinh tế ngắn hạn. Ông nói các nhà lãnh đạo Mỹ đã lạc quan một cách ngây thơ khi tin tưởng hoặc hy vọng việc Trung Quốc gia nhập WTO sẽ mang đến những lợi ích kinh tế và chính trị cho họ. Mỹ đã bịt mắt quá lâu trước nhiều điều bất lợi. Về mặt này, các nhà lãnh đạo Ý, Đức, Pháp và Anh cũng yếu kém như Mỹ hoặc thậm chí hơn, và đến nay họ vẫn lưỡng lự trong việc thừa nhận mối đe dọa chính trị khủng khiếp từ Bắc Kinh. Trong một động thái có thể sẽ làm giảm nhẹ phần nào quan hệ vốn đang căng thẳng giữa hai ông lớn châu Á là Hàn Quốc và Nhật Bản. Mới đây thì tòa án ở thủ đô Seoul đã bác bỏ đơn kiện của một gia đình yêu cầu phía Nhật bồi thường vì có người thân bị ép đi lao động trong Thế chiến thứ hai. Một số gia đình đã đệ đơn kiện tập đoàn Mitsubishi Materials của Nhật vào năm 2017. Họ nói rằng thành viên quá cố của gia đình bị buộc phải làm việc trong các mỏ than ở tỉnh Nagasaki, Tây Nam Nhật Bản trong chiến tranh thế giới thứ hai. Tòa án quận trung tâm Seoul đã bác bỏ vụ kiện vào thứ Tư 11 tháng 8.
Trong một vụ kiện khác vào năm 2018, Tòa án tối cao Hàn Quốc đã yêu cầu các nhà sản xuất lớn của Nhật Bản phải bồi thường cho các cựu công nhân từ bán đảo Triều Tiên. Vụ kiện đã khiến quan hệ hai nước căng thẳng đến nay. Để trả đũa, Nhật Bản đã hạn chế xuất khẩu một số hóa chất quan trọng sang Hàn Quốc. Chính phủ Nhật Bản cũng cho biết mọi yêu sách đã được giải quyết hoàn toàn và cuối cùng trong thỏa thuận vào năm 1965 khi Nhật Bản và Hàn Quốc bình thường hóa quan hệ. Phía Nhật tuyên bố các phán quyết yêu cầu bồi thường từ phía Hàn Quốc là vi phạm luật pháp quốc tế và thúc giục chính phủ Hàn Quốc thực hiện các biện pháp khắc phục những hậu quả tiêu cực ảnh hưởng đến quan hệ hai nước. Theo một số nguồn tin từ chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ, nước này vẫn háo hức tiếp quản và bảo vệ sân bay ở thủ đô Kabul của Afghanistan khi quân đội nước ngoài rút đi. Tuy nhiên, họ sẽ theo dõi sát sao tình hình chiến sự, nhất là các đe dọa của Taliban đang ngày càng lớn. Các tay súng Taliban đã giành quyền kiểm soát một thành phố khác ở miền Bắc Afghanistan vào thứ Tư 11 tháng 8. Đây là thủ phủ của tỉnh thứ 8 rơi vào tay họ sau 6 ngày giao tranh khi các lực lượng nước ngoài do Mỹ dẫn đầu dần hoàn tất việc rút quân. Thổ Nhĩ Kỳ đã đề nghị triển khai quân sự tại sân bay Kabul sau khi NATO rút đi và đã có cuộc đàm phán với Mỹ trong nhiều tuần. Đổi lại, Tổng thống Tayyip Erdogan yêu cầu được đáp ứng các điều kiện hỗ trợ tài chính, hậu cần và ngoại giao. Một quan chức cấp cao Thổ Nhĩ Kỳ mới đây cho biết hiện tại không có gì thay đổi liên quan đến việc lực lượng vũ trang Thổ Nhĩ Kỳ nắm quyền kiểm soát sân bay Kabul. Các cuộc đàm phán và tiến trình đang tiếp tục. Công việc đang tiếp diễn trên cơ sở việc chuyển giao sẽ diễn ra, nhưng tất nhiên tình hình ở Afghanistan đang được theo dõi chặt chẽ. Trong một cuộc phỏng vấn với CNN vào thứ Tư 11 tháng 8, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Erdogan cho biết ông có thể đàm phán với Taliban như một phần trong nỗ lực chấm dứt chiến sự tại Afghanistan. Chính phủ Na Uy hôm thứ Tư 11 tháng 8 cho biết họ có tham gia vào các cuộc đàm phán sắp tới giữa chính phủ của Tổng thống Venezuela Nicolás Maduro và phe đối lập. Đây là lần đầu tiên Oslo xác nhận sự tham gia của họ vào tiến trình hòa giải này. Trước đó, Tổng thống Mexico Andrés Manuel López Obrador hôm 5 tháng 8 cho biết nước ông sẽ chủ trì các cuộc họp đàm phán. Bộ Ngoại giao Na Uy cũng cho biết trong một tweet gần đây rằng Na Uy xác nhận chính phủ Venezuela và phe đối lập đang trong giai đoạn cuối cùng của các cuộc đàm phán thăm dò với mục đích bắt đầu các cuộc đàm phán chính thức ở Mexico. Nga và Moldova đã đồng ý dỡ bỏ các hạn chế thương mại và sẵn sàng cho các mối quan hệ đôi bên cùng có lợi. Quan chức cấp cao của Điện Kremlin Dmitry Kozak cho biết hôm thứ Tư 11 tháng 8, theo hãng Interfax đưa tin. Năm 2013, Nga đã cấm nhập khẩu rượu vang và rượu mạnh của Moldova, một trong những mặt hàng xuất khẩu chính của nước Cộng hòa thuộc Liên Xô cũ, trong động thái được coi là trả đũa cho nỗ lực mở rộng quan hệ với Liên minh châu Âu của quốc gia nhỏ bé này. Vào cuối năm 2020, Điện Kremlin đã bác bỏ lời kêu gọi của Tổng thống Moldova Maia Sandu yêu cầu quân đội Nga rút khỏi khu vực ly khai Transnistria và cho rằng điều này sẽ gây bất ổn đến tình hình an ninh khu vực. Ông Kozak, phó chánh văn phòng Tổng thống Nga, đã gặp Tổng thống Sandu tại thủ đô Chisinau của Moldova vào hôm thứ Tư 11 tháng 8. Sau đó, ông Kozak cho biết, chúng tôi đã đề cập đến một loạt các vấn đề, chẳng hạn như giải quyết khu vực Transnistria, vấn đề hậu Liên bang Xô Viết hay hợp tác cung cấp hàng miễn thuế của Moldova cho thị trường Nga. Chúng tôi đã đồng ý nối lại hợp tác thương mại để dỡ bỏ hạn chế đã đặt ra trước đó. Tổng thống Sandu sau khi gặp ông Kozak cho biết Moldova đã sẵn sàng tái khởi động việc giải quyết xung đột ở Transnistria bằng các biện pháp hòa bình. Ông Kozak cũng cho biết một cuộc đối thoại nghiêm túc về tất cả các vấn đề mà Moscow và Casino cùng quan tâm sẽ sớm bắt đầu. Ông khẳng định Nga sẵn sàng giúp đỡ Moldova nhưng trên cơ sở đôi bên cùng có lợi và không ảnh hưởng đến lợi ích của Nga. Tổng thống Madagascar Andry Rajoelina hôm qua 12 tháng 8 thông báo sẽ sa thải toàn bộ bộ trưởng trong nội các của mình, song lại không nêu rõ lý do. Quyết định này được đưa ra vài tuần sau khi quốc gia này vừa chặn đứng âm mưu ám sát bất thành ông Rajoelina vào cuối tháng 7 vừa qua. Bên cạnh đó, vào ngày 8 tháng 8, ông Rajoelina đã lên tiếng chỉ trích cách điều hành công việc của một số quan chức, đồng thời tuyên bố nhất định sẽ tự điều chỉnh nhân sự khi hoạt động của chính phủ không đạt hiệu quả. Tại diễn biến mới nhất của cuộc điều tra vụ ám sát đến nay, lực lượng an ninh Madagascar đã bắt giữ 21 kẻ tình nghi, trong đó có 12 sĩ quan quân đội và 2 công dân Pháp. Vụ việc này đã khiến tình trạng an ninh tại Madagascar ngày càng bất ổn khi quốc gia Đông Phi này đang áp đặt lệnh phong tỏa do đại dịch Covid-19 kể từ năm 2020, trong khi người dân miền Nam, đất nước sống trong cảnh nghèo đói. Tổng thống Andry Rajoelina, 47 tuổi, bắt đầu lên lãnh đạo Madagascar vào năm 2009. Dưới sự hỗ trợ của quân đội, ông tái đắc cử vào năm 2018 bất chấp các cáo buộc gian lận bầu cử.
Theo truyền thông Ecuador, Mặt trận Thống nhất Công nhân và Liên đoàn các dân tộc bản địa Ecuador mới đây đã tổ chức một cuộc biểu tình đầu tiên chống lại chính phủ của Tổng thống bảo thủ Guillermo Lasso, người đã lên nắm quyền đất nước vào tháng 5 vừa qua, nhằm kêu gọi vị lãnh đạo này từ bỏ các chính sách của người tiền nhiệm Lenin Moreno. Giới quan sát nhận định rằng đây là cuộc biểu tình lớn nhất của Liên đoàn Lao động ở Ecuador, được diễn ra chỉ 80 ngày sau khi Tổng thống Lasso nhậm chức. Vụ việc diễn ra làm dấy lên không ít khó khăn cho tân Tổng thống Lasso, người vốn phải đối mặt với nhiều thách thức khi bắt đầu lãnh đạo đất nước đầy khủng hoảng như Ecuador. Tờ báo The Times vừa đưa tin các bộ trưởng Anh đang lên kế hoạch cắt giảm hàng ngàn nhân viên công vụ như một phần nằm trong đợt rà soát chi tiêu của chính phủ kéo dài trong vòng 3 năm, Liên minh Dịch vụ Dân sự Anh cho biết. Để đạt được mục tiêu trên, các cơ quan chức năng Anh cần phải ngừng các kế hoạch tuyển dụng bên ngoài cho đến khi nhân viên nghỉ việc. Các nhà chức trách Anh nhận định sự cắt giảm này là điều cần thiết, trong bối cảnh xã hội Anh đang chịu nhiều tác động từ Brexit cũng như sự bùng phát mới của đại dịch Covid-19. Bên cạnh đó, Bộ Tài chính Anh cũng đã yêu cầu các bộ phận xác định việc siết giảm các khoản ngân sách hàng ngày trước khi thực hiện công tác đánh giá chi tiêu vào mùa thu này. Giám đốc điều hành William Li của NIO, một nhà sản xuất xe điện cao cấp của Trung Quốc, mới đây cho biết họ đang đẩy mạnh chiến lược phát triển 3 mẫu xe dưới một thương hiệu mới, tương tự như hiệu xe Audi của Volkswagen hay Lexus của Toyota. Ông Li nhấn mạnh rằng NIO đang hướng đến mục tiêu cung cấp sản phẩm và dịch vụ tốt hơn với giá thấp hơn hãng xe Tesla. Song ông Li lại không nêu chi tiết về giá cũng như mô hình của các mẫu xe này. Hiện hầu hết mẫu xe của NIO đều có giá từ 46.320 đô la Mỹ trở lên. Trong báo cáo tài chính gần đây, nhà sản xuất xe điện NIO đã báo lỗ hơn 100 triệu đô la Mỹ trong quý 2, giảm 45,4% so với một năm trước. Cũng trong thời gian này, hãng đã hoàn tất bàn giao gần 22.000 chiếc xe, tăng so với con số hơn 10.300 chiếc vào cùng kỳ năm ngoái. Bên cạnh đó, vào tháng 5, NIO cũng đã mở một văn phòng ở Na Uy và sẽ bắt đầu mở bán sản phẩm của mình ở thị trường này vào cuối năm nay, như một phần nằm trong kế hoạch đẩy mạnh mở rộng thương hiệu ra toàn cầu. Thị trường ô tô Trung Quốc vẫn ảm đạm trong tháng 7 khi doanh số của lĩnh vực này tiếp tục giảm trong tháng 3 liên tiếp. Theo dữ liệu từ Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Trung Quốc, số lượng xe được bán ra đã giảm 11,9% so với cùng kỳ năm ngoái, với chỉ hơn 1.860 triệu xe. Cụ thể, doanh số bán xe du lịch chiếm hơn 80% tổng doanh số bán xe, giảm 7%, trong khi đó doanh số bán xe thương mại như xe tải giảm mạnh 30,2% do chính quyền thắt chặt các quy định về khí thải và cắt giảm đầu tư cơ sở hạ tầng. Theo Hiệp hội, ngành công nghiệp ô tô đang phải đối mặt với những thách thức lớn, trong đó bao gồm tình trạng thiếu chip như hiện nay, song các chuyên gia dự báo tình hình sẽ khả quan hơn vào cuối năm nay. Tuy nhiên, họ cũng bày tỏ lo ngại rằng nếu tình trạng thiếu chip còn kéo dài, sẽ có thể khiến nền kinh tế bị suy giảm. Theo thống kê mới nhất, giá cả ở Nhật đã tăng trong tháng 7 với tốc độ nhanh nhất trong 13 năm. Một dấu hiệu cho thấy lạm phát và đồng yên yếu đang đẩy chi phí nhập khẩu nguyên liệu thô cho nhiều loại hàng hóa tăng theo. Bà Chisato Oshiba, nhà kinh tế tại Viện Nghiên cứu Daiichi Life cho biết, việc chuyển chi phí nguyên vật liệu thô sang giá hàng tiêu dùng ở Nhật thường rất chậm, trong khi lạm phát đang tăng với tốc độ rất nhanh hiện nay sẽ mất thời gian để dẫn đến giá tiêu dùng cao hơn. Chỉ số giá hàng hóa doanh nghiệp CGPI, mức đo lường giá mà các công ty tính phí đối với hàng hóa và dịch vụ, đã tăng 5,6% trong tháng 7 so với một năm trước đó. Dữ liệu của Ngân hàng Trung ương Nhật Bản cũng cho thấy đây là tháng tăng thứ 5 liên tiếp và vượt qua mức dự báo 5%. Đây cũng là con số tăng mạnh từ mức 5% vào tháng 6 và đánh dấu tốc độ tăng trưởng nhanh nhất kể từ tháng 9 năm 2008. Về các mặt hàng, giá nhiều nguyên liệu thô bao gồm gỗ tăng 33,1% trong tháng 7 so với một năm trước đó. Dầu và than đá đã chứng kiến mức giá tăng đến 38,8%. Vào thứ Năm 12 tháng 8, tập đoàn điện tử khổng lồ Toshiba Corp của Nhật Bản cho biết họ đã quay trở lại lợi nhuận ngang với quý đầu tiên khi doanh số bán chip ô tô và ổ đĩa cứng phục hồi sau sự sụt giảm do Covid-19. Tập đoàn đang dính bê bối của Nhật Bản cũng cho biết họ vẫn làm việc để lựa chọn các ứng cử viên cho vị trí CEO và Chủ tịch Hội đồng Quản trị. Ông Satoshi Tsunakawa, một giám đốc điều hành kỳ cựu của Toshiba, người đang tạm thời đảm nhận cả hai vị trí trên, nói với các phóng viên rằng ông hy vọng một cuộc họp cổ đông bất thường để bổ nhiệm Chủ tịch Hội đồng Quản trị mới sẽ được tổ chức vào cuối năm nay. Toshiba công bố lợi nhuận khoảng 132 triệu đô la từ tháng 4 đến tháng 6 năm nay, phù hợp với ước tính và đảo ngược khoản lỗ 12,6 tỷ yên của một năm trước đó. Đây là quý thứ tư liên tiếp Toshiba có lợi nhuận. Ước tính lợi nhuận cả năm là khoảng 170 tỷ yên.
giám đốc điều hành tiền nhiệm của Toshiba đã rời vị trí vào tháng 4 do tranh cãi về việc CVC Capital Partners muốn mua lại tập đoàn với giá 20 tỷ đô la. Tuy nhiên, đề xuất đã bị bác bỏ, khiến một số cổ đông tức giận. Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc BOK mới đây cho biết nước này và Thổ Nhĩ Kỳ đã ký một thỏa thuận hoán đổi tiền tệ, cho phép cả hai cung cấp thanh khoản bằng tiền của bên kia cho các đối tác trong một động thái nhằm tăng cường sự ổn định tài chính mỗi bên. Thỏa thuận trị giá 2 tỷ đô la này sẽ cho phép Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc cung cấp đồng won cho Thổ Nhĩ Kỳ và Ngân hàng Trung ương Thổ Nhĩ Kỳ CBRT cung cấp đồng lira cho các tổ chức tài chính ở Hàn Quốc. Thỏa thuận sẽ có hiệu lực trong 3 năm kể từ thứ Năm 12 tháng 8 2021. Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc cũng cho biết các ngân hàng của hai nước sẽ hợp tác hơn nữa để cho phép thanh toán các giao dịch song phương bằng đồng nội tệ của mỗi nước, bên cạnh các đồng phổ biến như đô la hay euro. Lực lượng cứu hộ biển Úc mới đây cho biết vẫn đang tiếp tục các nỗ lực giải cứu một con cá voi lưng gù bị mắc vào lưới săn cá mập ở ngoài khơi thành phố Gold Coast thuộc bang Queensland. Trước đó, con vật này dài 8 mét, được những người lướt sóng địa phương phát hiện và cố gắng giải cứu nhưng bất thành. Theo cơ quan chức năng Queensland, một đội cứu hộ đã được cử đến hiện trường, tuy nhiên phải tạm dừng hoạt động khi trời chuyển tối. Các nhân viên đã đặt một thiết bị theo dõi lên con cá voi và sẽ tiếp tục triển khai các nỗ lực giải cứu vào sáng hôm sau. Tại vùng biển này, giới chức địa phương cũng đôi khi ghi nhận một vài trường hợp tương tự. Vào năm ngoái, 6 con cá voi cũng được giải cứu thành công khi bị vướng vào lưới săn cá mập. Đến đây, thời lượng của Thế giới hôm nay cũng đã hết. Quang Huy cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.